trên fanpage của Sam Dạ. là có nhiều người nói là Sam sẽ trở thành anh dâu Tây thứ hai hay là anh kia Dạ. York thứ hai, và Dạ. Sam nói là không, Sam muốn làm người bí ẩn cơ. Dạ đúng rồi, tại vì Sam hay gặp nhiều người Việt Nam nói Sam sắp trở thành anh dâu Tây thứ hai, tại vì anh ấy rất nổi tiếng, anh là người Tây rất nổi tiếng và nói tiếng Việt được. Thì đó là hai điểm Sam cũng có. Nhưng ý Sam trong bài đó là ai cũng phải đi theo con đường riêng của mình, chứ không phải bắt chước người khác. Mặc dù anh dâu rất giỏi tiếng Việt và Sam rất ngưỡng mộ anh dâu Tây và anh Kyle York, anh Tây nữa. Nhưng thì Sam có thể học theo họ, nhưng Sam không muốn trở thành họ. Sam chỉ muốn trở thành Sam. Đúng rồi, và là người bí ẩn đúng không? Yeah, người bí ẩn, đúng rồi. Tại vì Sam đó cũng là điều khác mà Sam mới khám phá là nếu nói chuyện với người Việt Nam trên đường phố, thường thì họ hỏi nhiều thông tin về Sam. Thí dụ như người nước nào, học tiếng Việt lâu chưa, vì sao học tiếng Việt, và Sam nếu Sam không nói gì cả, nếu Sam nói Sam không được nói đến từ nước nào, cái gì cũng bí mật hết với Sam, thì làm họ thú vị hơn, thấy Sam thú vị hơn nếu Sam chỉ nói Sam là Sam và Sam đến từ Mỹ, Sam 25 tuổi, vân vân. Đúng rồi. Yeah. Sam đã thực hành cái phương pháp người bí ẩn lâu chưa? Chưa, mới tới đây thì suy nghĩ. Mới tới đây một tuần trước thì vừa mới suy nghĩ. Nói thẳng nhá. Lý do Sam suy nghĩ về phương pháp đó là Sam là người thích ở một mình, không thích nhiều người nói chuyện với Sam, không muốn bị phiền. Và mặc dù Sam hiểu người Việt Nam nhiệt tình về Sam vì người nước ngoài nói tiếng Việt, đúng rồi, nhưng Sam cũng không muốn lúc nào cũng trả lời Sam là người Mỹ, đúng Sam bla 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 bla. Một người Việt đi, thử tưởng tượng mà là một người Việt đi ra ngoài đường và lúc nào cũng bị mọi người hỏi những cái câu tương tự như thế, thì cũng cảm thấy là mình không muốn trả lời nữa. Đúng rồi, thì Sam cách trả lời dễ là bí mật, cái gì cũng bí mật hết. Thì có lẽ là một gợi ý nhỏ cho những người Việt Nam mà rất là nhiệt tình, muốn làm quen với bạn nước ngoài chẳng hạn. Thì nếu mà thấy bạn mình nói được tiếng Việt khá một chút thì có lẽ mình sẽ có thể hỏi về những chủ đề khác, đúng không Sam? Đúng rồi, tại vì Sam hay nghe từ rất nhiều người Việt Nam mấy chủ đề rất giống nhau. Như Sam nói trước, người nước nào và bao nhiêu tuổi. Nhưng mà Sam để Sam trở thành giỏi hơn tiếng Việt, nên Sam phải nói về rất nhiều chủ đề khác. Ví dụ như một chủ đề mà là một cái niềm đam mê của Sam là võ thuật, đúng không ạ? Dạ đúng rồi. Thì chính xác là môn võ nào, Sam thích môn võ nào? Hơi khó giải thích, tại vì Sam học theo nhiều môn võ khác. Nhưng nếu nói về võ thể thao, thì môn võ Sam thích nhất là, nó gọi là tiếng Việt là võ tổng hợp, tức là tổng hợp tất cả mọi thứ đều, đấm cũng được, đấu vật cũng được, cái gì cũng được, không giống như đường phố nhưng mà vẫn dùng cái gì cũng được hết. Thì Sam đang học cái môn võ đó đúng không? Dạ, môn võ đó có nhiều Sam học theo mấy phần của môn đó, tại vì không ai có thể giỏi 100%, tại vì đa dạng lắm. Nhưng mà Sam học theo cách ví dụ Sam học theo boxing, hay là quyền Anh, quyền Thái. Sam còn học theo môn đấu vật như Nhu Đại, Brazil hay Nhật Bản. Sam biết nhiều thứ, và Sam không bao giờ có thể là giỏi tất cả, nhưng mà Sam càng học thì thấy càng nhiệt tình,
Càng thấy thích hơn đúng không? Càng thấy thích hơn, dạ. Ở đây thì Sam học võ ở đâu? Không, Sam mới tới đây 1 tuần thì chưa có chỗ tập, nhưng Sam đang tập riêng, Sam tập một mình trên công viên cũng được. Sam hay tập ở công viên nào? Gọi là cái này có thông tin bí mật không? Cái này có bí mật không? Nó không phải bí mật đâu, nhưng Sam chỉ chưa biết tên, tại vì nó là một công viên đối diện khách sạn của Sam. Sam ở phố Phạm Ngũ Lão và có công viên đối diện mà Sam khai ra không biết nó tên là gì. Dù sao đi nữa ra đó để tập cùng với Sam, tại vì Sam tập một mình buồn lắm. Hy vọng là sẽ có bạn nào đó xem và cũng đam mê võ sẽ ra đó mà vừa học võ vừa thực hành tiếng Việt với Sam. Được. Có một cái nữa mà khi tụi anh xem Facebook của Sam thì rất là tò mò, đấy là thấy Sam nghe nhạc rock của Việt Nam những năm 60, 70. Thì thực sự là ngay ở Việt Nam, đặc biệt là các bạn trẻ thì cũng rất ít người biết tới, mà tại sao Sam lại biết tới thì Sam thích nhạc rock? Cái đó cũng thú vị, tại vì cái đó cũng xin nói cái đó là chuyện hơi dài, nhưng như Sam nói trước, Sam thích tập võ và thích tập võ tổng hợp, và có một anh làm bình luận viên cho tổ chức võ tổng hợp lớn nhất thế giới gọi là UFC, Ultimate Fighting Championship, và anh bình luận viên cho cái đó có một cái podcast, có một cái truyền hình radio phát thanh trên mạng, và anh ấy mời rất nhiều người nổi tiếng ở Mỹ, rất nhiều ngôi sao từ rất nhiều lĩnh vực, từ khoa học, từ giải trí, từ võ thuật, từ rất nhiều lĩnh vực. Thì một lần anh ấy mời một ông rapper, một ông nhạc sĩ rap Mỹ vào chương trình đó, và họ nói chuyện về âm nhạc hay. Và ông rapper bảo là có một cái album trên YouTube là nhạc rock Việt Nam từ thập niên 60, 70. Cái nó bằng tiếng Anh hoàn toàn. Lúc xem nghe, Sam rất là ngạc nhiên vì không có ông nhạc sĩ rap này không có liên quan với Việt Nam hết. Nhưng mà Sam nghe thì tò mò và muốn khám phá thì Sam lên. Và đó một điều mà nhạc sĩ rap ấy nói mà Sam đồng ý là trong thế giới hiện đại, điều tuyệt vời là chúng ta có YouTube. Tức là mình nói nhạc này hay, lên YouTube xem, và mình có thể làm vậy miễn phí hoàn toàn. Thì có nhiều người hơn biết đến ý kiến hay bài hay gì đó, có thông tin nào hay mình muốn chia sẻ thì rất là dễ, rất là dễ và rất là rẻ. Sam có muốn chia sẻ cái gì với mọi người nữa không, với PLS? Sam muốn làm quảng cáo trang Facebook của Sam là facebook.com/ trang của người bí ẩn, cả một từ không dấu. Và đó là trang tiếng Việt của Sam. Sam thường xuyên cập nhật bằng tiếng Việt 100%. Những gì Sam suy nghĩ hay muốn hỏi các bạn Việt Nam thì Sam mời các bạn xem video này, like trang đó nhé. Cảm ơn Sam rất là nhiều. Cảm ơn mấy bạn VLN nhé.